thị trấn Đắk Đoa, huyện Đắk Đoa. Còn các nghệ nhân của chúng tôi đang thử chiêng, đang so chiêng, đang lên dây cho chiêng để phục vụ với khán giả một tốt hơn ngay sau tiết mục này. Quý vị đang trong chương trình cuối tuần thưởng thức và trải nghiệm, và đây là bài chiêng mừng chiến thắng do các nghệ nhân Ba Na đến từ Pleiku, thị trấn Đắk Đoa, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai thực hiện. Thưa quý vị, Tây Nguyên là một vùng đất kỳ bí, và ở xưa Tây Nguyên là nơi diễn ra rất nhiều cuộc tranh chấp giữa các họ làng, và chiến thắng của người Tây Nguyên đôi khi không chỉ là sự chiến thắng trên con đường này với cộng đồng, mà còn bao gồm là sự chiến thắng các họ cứu giữ hoặc thiên nhiên. Chúng tôi sẽ không bình luận sâu về sự chiến thắng, mà mời quý vị thưởng thức ngay tại đây hôm nay và lúc này những giai điệu đồng chiêng vũ đạo dân gian trong một tiết mục có tên là mấy đứa bây giờ mình hát lại nó nét không? Đó, bài này cứ thay cũng lắm rồi. Cái máy đèn mua nhiều. Còn chúng ta đã gặp lại hai nghệ nhân là những người ăn mặc rất là đẹp đẽ, trên tay thì cầm gươm, dao và thuyền và chúng ta cũng gặp một người đàn ông Ba Na có bộ râu không hề khiêm tốn một chút nào. Tôi rất thích bộ râu này, không biết là cách nào để tôn tạo được một bộ râu như thế. Không biết là những người đàn ông khác có chia sẻ với tôi hay không? Cái gì cũng làm. Anh ở sát này hả? Ở dưới này. Đấy em xem kênh của anh trong anh Facebook là gì? Facebook Hữu Lộc. Còn lão nông là hay làm là YouTube. Anh bật ASEAN chưa? Rồi bật hết rồi, cả Facebook cả. Em bật rồi mà nó trừ cái mã pin vào nhỉ anh? Sao? Em bật rồi mà nó trừ cái mã pin vào. Nó xác định rồi. Đâu, phải đủ tiền nó mới gửi. Em chụp sao nào không hết rồi. Đâu mà được 100 đô chưa? Được rồi. 100 tỷ. 100 đô chưa? Thế hả? 100 đô hả? Từ 100 đô nó mới 30 đô. Và gắn bó 100 đô nó mới email nó gửi về cho mình. Hãy lên sân khấu cởi tay và nhảy nhớ với các nghệ nhân của chúng tôi. Tôi đã thấy một gần như em bé và cháu mới làm được rất nhiều các cháu đang nối tiếp sự nghiệp của các chị đi ở phía trước. Cháu tập múa rất là nhiệt tình. Hy vọng các cháu sẽ là một phần của chương trình của chúng tôi mỗi buổi tối thứ bảy hàng tuần tại đây. 2001 làm đam mê cho vui đi, anh làm 18 tháng. Anh làm nhanh vậy? Nhập vận lắm em thì làm vui thôi. Bên Facebook này, Facebook hoặc lấy tìm cái đây 10 ngày, 15 ngày. Facebook cũng được à? TikTok chưa, TikTok rồi còn đang thiếu. Hay vậy? Anh đăng thế hả? Cả TikTok, cả Facebook, cả anh ở xã nào? Anh ở Thắng Lợi. Hả? Thắng Lợi. Ở đây luôn hả? Lúc nãy anh em ra đi nó bác hướng dẫn em đi nhỉ? Em bật rồi mà nó chưa thấy gửi về chưa đâu, em thấy bắt đăng ký chưa? Đăng ký tài khoản chưa? Xong hết rồi, chụp hình hết rồi. Bây giờ xong hết rồi, chừng kêu chờ đấy. Đủ 100 đô bắt đầu đây. Thế hả? Thế em cứ thở ơi, em có đủ rồi, em chán nào đây, em mất đi. Thế hả? Em làm cái khác. Đủ 100 đô đã, rồi cái nào nó nhắn email nó gửi giấy tờ về cho mình nhé. Thế hả? Hay vậy? Trước em làm lâu rồi thì em mất rồi, em mất tình điện. Rồi mình hơi biết một tí thì gặp lại. Anh làm anh chế làm video ngắn đi dài rồi. Thế hả? Nhưng mà anh đâu có làm đâu, anh làm công cái làm gì hả? Ở ngoài. Hả? Ở ngoài. Chúng ta đang được thưởng thức bài trên Quốc phương Phật Promise và Việt Nam tiếng Việt, tiếng Kinh có nghĩa là tiếng Phương Phật Quốc Việt Nam. Đây là một bài dân ca của truyền thống được các bạn chúng ta chuyển thể sang các tình nguyện là tấu công chiêng. Đây là một điều mới lạ và sáng tạo của các nghệ nhân chúng ta. Vâng, không. Cái này sang qua điện thoại này, chưa điện thoại.
chuyển qua bắt cái được ấy, bắt wifi Facebook được mà truyền qua nó có cái thể cắm qua điện thoại Vâng, thưa quý vị thân mến, chúng ta đang trong chương trình cùng chuyên cuối tuần kiến thức và trải nghiệm do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai thực hiện. Chương trình sẽ được bắt đầu trong khung giờ từ 19 đến 21 giờ vào buổi tối thứ bảy hàng tuần tại khu vực trung tâm kết Đường An Thành Đức, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Và trong chương trình hôm nay là phần phỏng vấn của các thành viên đến từ làng Plơ, Quốc gia và Quốc gia. Em tên gì? Chương trình chúng ta sẽ còn rất nhiều tiết mục kéo dài đến 21 giờ. Xin mời quý vị chúng ta hãy tiếp tục thưởng thức ủng hộ cho các nghệ nhân và bên cạnh đó, như đã nói từ ban đầu, ban tổ chức có chuẩn bị một chiếc người có dòng chảy ủng hộ nghệ nhân. Đây là một phần ủng hộ thêm dành cho các nghệ nhân trong đêm ngày hôm nay, và đây cũng là một phần khích lệ không hề nhỏ để các nghệ nhân chúng ta tiếp tục chuẩn bị bảo tồn phát huy văn hóa truyền thống của dân tộc mình. Đưa qua Facebook rồi đó. Facebook thì các bạn và cũng xin thêm một số các nghệ nhân cảm ơn sự ủng hộ quý vị từ đầu chương trình cho đến bây giờ. Thế em không biết. Facebook nó có nét tức pin đó là mình đưa vô nó mình đem lấy tiền. Thế để tuần sau để tuần nó cũng chưa tới top đi YouTube đi mình thấy vậy đó. Để tuần sau em ra sớm em giao lưu bác tí nhé. Khoảng 2 giờ. Đưa qua cái trang red. Vâng. Người sáng tạo nội dung số á. Có mất nói không? Có mất suy nghĩ gì không? Trong cái đánh đủ 5.000 theo dõi với 1.000 trên 1.000 người đăng ký. Cái Facebook của em nó nổi tiếng thì đang phát được có 1.000 người xem rồi. Cách mười mấy năm rồi, không biết làm. Đưa qua cái từ nó duyên không đưa qua cho mình. Thế à? Trong năm Facebook theo bình thường cũng vài trăm triệu bình thường, đâu được mấy hàng nghìn. Đó anh chế tạo máy móc của anh làm được với nó.